Quý vị và các bạn thân mến, hôm nay tôi xin chia sẻ cùng quý vị và các bạn một cái ứng dụng rất là thú vị của Google. Đó là ứng dụng lưu trữ trực tuyến Google Drive và cách dùng Google Docs, Google Sheets giống như cái bộ Microsoft Office. Thì để sử dụng được vấn đề lưu trữ trực tuyến và các công cụ giống như bộ Office trực tuyến, chúng ta làm như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ mở cái trình duyệt Google Chrome và quan trọng là chúng ta phải đăng nhập cái tài khoản Google của mình thì chúng ta mới sử dụng được cái công cụ này. Sau khi đăng nhập thành công cái tài khoản Google, chúng ta vào các dấu ba chấm trên đây và chúng ta vào Google Drive. Có cái biểu tượng hình tam giác. Bây giờ để đưa các cái tài liệu lên lưu trữ lên cái Google Drive này, chúng ta làm như sau. Đây, chúng ta chọn mới, chúng ta chọn tải tiệp lên. Ví dụ tôi muốn tải cái tiệp này lên. Đây, chúng ta chọn tiệp này và mở Open. Đây, đang tải một lên, đã tải xong một lên. Nó sẽ nằm trong cái Google Drive của chúng ta. Mặt khác muốn tải lên một cái thư mục, cả một thư mục thì chúng ta chọn tải thư mục. Sau đó chúng ta tìm cái thư mục để chúng ta tải lên. Ví dụ tôi muốn tải cái thư mục này. Thư mục này lên. Đây. Tôi chọn tải lên. Nó hỏi là bạn có muốn tải 3 tiệp này lên trang web này, chúng ta chọn tải lên. Đây. Bắt đầu tải lên. Đã tải xong 2 thư mục. Tải xong thì nó có dấu check này đây, dấu check màu xanh này đây là coi như xong. Đó là cách tải lên. Ngoài ra ở trong cái Google Drive này nó còn có các cái công cụ, ví dụ như là Google Tài liệu. Khi chúng ta mở cái trang Google Tài liệu này lên thì nó giống như là một cái trang Word ở trong Microsoft Office, và trên đó nó có những cái thanh công cụ rất là thú vị. Chúng ta có thể làm trực tuyến và lưu trữ trực tuyến, không cần phải save gì cả, nó save một cách tự động. Ngoài cái trang tài liệu, nó còn có Google Trang tính. Khi chúng ta mở Google Trang tính này lên thì nó giống như là một cái trang Excel trong Microsoft Office. Vẫn có các thanh công cụ định dạng vân vân. Ngoài ra nó còn có một cái Google Trang trình bày. Khi mở Google Trang trình bày này lên thì nó giống như là cái trang PowerPoint ở trong Microsoft Office, và chúng ta có thể làm và định dạng vân vân. Tuy nhiên, tôi thấy rằng ở trang Google Tài liệu nó có một cái tính năng rất là hay. Đó là tính năng nhập liệu bằng giọng nói, tức là biến cái giọng nói thành văn bản. Rất là thú vị. Để làm được điều này, chúng ta mở cái trang tài liệu lên và chúng ta vào công cụ, sau đó chúng ta vào có cái biểu tượng Micro nè, nó ghi là nhập liệu bằng giọng nói. Đây. Trong đây nó có rất nhiều ngôn ngữ, mà tôi chọn tiếng Việt. Và để nhập liệu bằng giọng nói, chúng ta bấm vào cái biểu tượng Micro này cho nó nổi lên cái màu xanh thì nó sẽ nói được. Tuy nhiên nó có một cái bất tiện rằng là nó không có chấm phết, chúng ta phải định dạng chấm phết sau, chúng ta sửa sau. Tuy nhiên cái này tôi thấy cũng rất là hay đối với những bạn mà chúng ta nhập liệu bằng phím chậm. Bây giờ tôi sẽ nói. Nó hiện lên màu đỏ là nói được. Hôm nay ngày thứ Tư 10 tháng 6 năm 2020. Tôi làm lại. Hôm nay thứ Tư 10 tháng 6 năm 2020. Tôi xin chia sẻ cùng quý vị và các bạn một tính năng rất đặc biệt của Google. Đó là tính năng
lưu trữ trực tuyến và sử dụng các trang tài liệu, trang tính, trang trình bày trực tuyến. Chúng ta đọc chính xác thì nó sẽ thể hiện rất là chính xác. Ngoài ra chúng ta có thể đọc được tiếng Anh. Tôi sẽ đọc vài câu tiếng Anh. Hello. How are you? Thank you very much. Thank you for sharing. What time is it? Chúng ta thấy rất là hay. Như vậy thì chúng ta có thể sử dụng cái giọng nói để chúng ta nhập trên cái trang Word, là trên cái trang tài liệu này cũng rất là thú vị. Có một điều rằng là nó không có chấm phết, nó chỉ chấm phết được ở trong tiếng Anh mà thôi. Trong tiếng Việt thì tôi chưa thấy nó có cái chấm phết, cho nên chúng ta cứ nhập liên tục và sau đó chúng ta sửa lại thì tôi thấy cũng rất là nhanh. Ngoài ra nó còn một cái tính năng thú vị nữa là tính năng chia sẻ. Tức là sau khi chúng ta làm một cái tài liệu rồi, chúng ta có thể click vào đây, chúng ta chọn chia sẻ. Này, chúng ta phải đặt tên. Tôi đặt tên thí dụ là thử nghiệm trang tài liệu. Tôi chọn luôn, đặt tên. Ok, bây giờ chúng ta có thể chia sẻ. Đây, chia sẻ qua email. Đó, click vào đây, chia sẻ qua email. Và chúng ta có thể chia sẻ cho bất kỳ một cái nhóm nào. Và chúng ta chọn xong. Hoặc là chúng ta có thể chia sẻ qua cái sao chép đường liên kết và gửi cái liên kết này đến cho bất kỳ một người nào thì họ sẽ xem được cái trang này. Điều đặc biệt này tôi muốn nói là cái ứng dụng này nó rất là hay khi chúng ta làm việc nhóm. Ví dụ tôi có 5 người cần để làm một cái tài liệu nào đó thì 5 người đó cùng soạn thảo tài liệu đó, rất là thú vị. Một cái điều hay nữa là cái trang này nó còn cho chúng ta làm việc offline khi không có mạng. Khi không có mạng, chúng ta có thể làm việc offline. Chúng ta vào cài đặt. Đây, chúng ta tới chỗ ngoại tuyến, check vào cái nút tạo, mở và chỉnh sửa các Google tài liệu, trang tính và trình bày của bạn trên thiết bị này ở chế độ sử dụng ngoại tuyến. Tức là khi không có mạng, check vào đây rồi, chúng ta chọn xong. Khi không có mạng, chúng ta vẫn có thể mở và chỉnh sửa tài liệu được. Và khi có mạng, nó sẽ tự động cập nhật mà chúng ta khỏi cần phải SEO gì cả. Đó là một tính năng rất hay của cái Office, bộ Office trực tuyến này. Như vậy thì với cái tính năng lưu trữ trực tuyến này, chúng ta có thể không phải sợ những cái tài liệu mà chúng ta bị mất khi máy tính chúng ta bị hư, khi ổ cứng chúng ta bị hỏng. Đó là đối với máy tính. Còn đối với lại điện thoại smartphone thì để sử dụng được cái tính năng này, chúng ta phải tải các ứng dụng như là ứng dụng Google Doc hay là gọi là trang tài liệu, ứng dụng Google Sheets hay là trang gọi là trang tính, ứng dụng Google Form hay còn gọi là trang trình bày. Chúng ta tải 3 ứng dụng này ở CH Play và về và chúng ta có thể sử dụng được tương tự như là ở trên cái máy tính
Tuy nhiên ở sử dụng trên điện thoại thì nó có một vài tính năng bị hạn chế. Và một điều mà xin lưu ý với các bạn rằng là khi chúng ta sử dụng offline thì chúng ta không có sử dụng được cái nhập liệu bằng giọng nói ở trên cái trang tài liệu. Thì đó là một vài tính năng rất là thú vị mà tôi xin chia sẻ cùng quý vị và các bạn. Nó có thể giúp chúng ta bảo vệ những cái tài liệu khi chúng ta lưu ở trên ổ cứng, khi chúng ta lưu trên máy tính mà lỡ máy tính hoặc ổ cứng bị trục trặc thì có thể chúng ta bị mất. Còn lưu trữ ở trên trực tuyến này thì bảo đảm chúng ta không bị mất tài liệu. Và một điều đặc biệt thú vị là chúng ta có thể làm việc mọi lúc mọi nơi và chia sẻ cho bất kỳ một người nào về cái tài liệu mà chúng ta đang thực hiện. Đó là tính năng rất hay mà tôi xin chia sẻ cùng quý vị và các bạn. Chúc quý vị và các bạn thành công. Trân trọng chào quý vị và các bạn.